Hôm nay bé Ngọc dẫn cả nhà đi tham quan một căn nhà đẹp xuất sắc luôn mấy anh chị yêu. Mấy anh chị cô chú nào muốn về nghỉ dưỡng á, căn nhà yên bình luôn nè mấy anh chị. Căn nhà cấp 4 á, tại phường Mỹ Trà, tỉnh Đồng Tháp. Diện tích xây dựng là 150 m², có 3 phòng ngủ với 2 phòng vệ sinh nha. Kích thước á, được phép xây dựng ngang 5 m và dài 40 m, 150 m, hậu cư. Vị trí đường Lê Đại Hành rẽ vào đường nhựa cầu Ông Hoàng, cách đường Lê Đại Hành 800 m. Hướng Tây Bắc để hỗ trợ cho mấy anh chị mua căn nhà nha. Cứ yên tâm đi inbox của tụi em sẽ có người tư vấn cụ thể cho mấy anh chị. Bây giờ mà cả nhà đi tham quan cả nhà cùng với em nha.